Trong một chuyến tàu điện ngầm ở Đài Loan, một cuộc tranh cãi tưởng chừng như nhỏ lại bùng lên thành một xô xát căng thẳng giữa bà lão 73 tuổi và nam thanh niên. Một yêu cầu nhường ghế đơn giản đã dẫn đến cú đá mạnh vào bụng bà lão, khiến sự việc không chỉ dừng lại ở cãi vã mà còn gây xôn xao cộng đồng mạng. Nhưng ít ai ngờ, sau tất cả, một sự thật bất ngờ về bà lão đã được hé lộ, khiến câu chuyện này không chỉ là một cuộc xung đột mà còn mang đến những bài học sâu sắc về hành xử trong xã hội hiện đại. Cùng tìm hiểu xem điều gì thực sự đã xảy ra. Trước khi bắt đầu, nếu bạn thấy chủ đề này hữu ích, hãy ủng hộ kênh bằng một lượt like, chia sẻ và đăng ký để chúng tôi có thêm động lực mang đến cho bạn nhiều thông tin giá trị hơn mỗi ngày. Trên một chuyến tàu điện ngầm ở Đài Loan, một sự việc bất ngờ đã thu hút sự chú ý của nhiều người và nhanh chóng trở thành đề tài nóng hổi trên các trang mạng xã hội. Vụ việc này không chỉ gây xôn xao vì sự căng thẳng giữa hai người mà còn làm dấy lên một câu hỏi về những chuẩn mực ứng xử trong xã hội hiện đại, đặc biệt là trong không gian công cộng như giao thông công cộng. Chuyến tàu điện ngầm đó đang di chuyển trong giờ cao điểm, đông đúc và ồn ào, nhưng một sự việc bất ngờ đã xảy ra khi một bà lão 73 tuổi yêu cầu một nam thanh niên nhường ghế cho mình. Bà lão đến gần chỗ ngồi của chàng trai, yêu cầu anh đứng dậy và nhường ghế ưu tiên cho mình. Dù trong toa tàu vẫn còn khá nhiều ghế trống, bà lão vẫn nhất quyết yêu cầu nam thanh niên đứng dậy nhường ghế. Điều này ngay lập tức tạo ra một cuộc xung đột nhỏ. Chàng thanh niên, mặc dù có thể đã nghe thấy lời yêu cầu này, nhưng không phản ứng theo cách mà bà lão mong muốn. Sự việc ban đầu có vẻ là một lời nhắc nhở đơn giản của bà lão, nhưng lại nhanh chóng leo thang thành một mâu thuẫn nghiêm trọng. Cả hai bên đều có sự khăng khăng của riêng mình, khiến tình huống trở nên căng thẳng. Nam thanh niên không có ý định nhường ghế, và rõ ràng bà lão cảm thấy bị coi thường. Điều này đã làm cho bà lão cảm thấy bất mãn, và từ đó, không khí trở nên nặng nề hơn. Chuyện này tưởng như chỉ là một tình huống thường ngày mà ta có thể dễ dàng bắt gặp trong giao thông công cộng, nhưng khi bà lão không nhận được sự đáp lại từ nam thanh niên, mọi thứ đã đi xa hơn. Bà bắt đầu không chỉ dùng lời lẽ gay gắt mà còn có hành động thể hiện sự tức giận khi bà cầm túi xách đập vào người nam thanh niên. Đoạn video ghi lại cảnh tượng này ngay lập tức được lan truyền trên mạng xã hội, và ngay lập tức, cộng đồng mạng trở thành người chứng kiến sự việc này. Trong không khí nóng bỏng của vụ việc, cả hai bên đều có những hành động không đáng có. Bà lão cảm thấy bị xúc phạm và không ngần ngại thể hiện sự tức giận của mình bằng hành động. Trong khi đó, nam thanh niên cũng không kìm nén được cảm xúc và có phản ứng mạnh mẽ. Không chỉ từ chối nhường ghế mà còn đáp trả lại bà lão bằng cú đá mạnh vào bụng khiến bà ngã xuống phía hàng ghế bên kia. Chính hành động này khiến sự việc không còn đơn giản là một tranh cãi về ghế ngồi nữa, mà đã trở thành một cuộc xô xát thật sự, với sự tham gia của cả cộng đồng mạng. Cộng đồng mạng không chỉ chứng kiến sự xung đột này mà còn bắt đầu chia thành nhiều phe với những quan điểm trái ngược. Một số người lên án hành động của nam thanh niên, cho rằng việc đạp vào bụng bà lão là một hành động bạo lực không thể chấp nhận được. Một số khác thì cho rằng bà lão không nên yêu cầu nhường ghế trong khi vẫn còn rất nhiều ghế trống và rằng việc bà cầm túi xách đập vào người nam thanh niên là điều không thể chấp nhận. Mỗi người đều có lý lẽ riêng và các tranh cãi trên mạng xã hội càng làm vụ việc trở nên ồn ào và căng thẳng hơn. Dưới góc độ xã hội, vụ việc này mở ra một cuộc thảo luận về những chuẩn mực hành xử trong giao thông công cộng. Việc nhường ghế cho người già vốn dĩ là một hành động đẹp và được khuyến khích, nhưng liệu chúng ta có thể yêu cầu hay ép buộc người khác làm điều đó? Đó là câu hỏi mà nhiều người bắt đầu suy nghĩ sau khi chứng kiến sự việc này. Một hành động đẹp không nên trở thành một nghĩa vụ áp đặt. Chính vì vậy, vụ việc này không chỉ dừng lại ở việc tranh giành ghế mà còn làm nổi bật những mâu thuẫn về quyền lợi, nghĩa vụ và cách cư xử trong một xã hội hiện đại. Vụ việc giữa nam thanh niên và bà lão này không phải là chuyện hiếm gặp trong giao thông công cộng, nhưng nó lại mở ra những câu hỏi sâu sắc hơn về cách ứng xử trong xã hội hiện đại. Khi mọi thứ đã đi quá xa, liệu chúng ta có thể kiềm chế cảm xúc để giữ gìn trật tự và sự tôn trọng lẫn nhau? Câu hỏi này chắc chắn sẽ tiếp tục làm người ta suy nghĩ, và những bài học từ sự việc này vẫn sẽ được bàn tán và học hỏi trong cộng đồng. Khi sự việc đã bắt đầu leo thang, hành động của cả hai nhân vật trong vụ tranh cãi càng làm tình hình trở nên căng thẳng hơn. Sau khi bà lão yêu cầu nam thanh niên nhường ghế mà không nhận được sự đáp ứng, không khí trong toa tàu trở nên nặng nề. Bà lão cảm thấy mình bị xúc phạm, khi mà dù có nhiều ghế trống xung quanh nhưng nam thanh niên vẫn không nhường ghế cho bà. Với cảm giác bị xem thường, bà đã không giữ được bình tĩnh và bắt đầu lớn tiếng. Không chỉ dừng lại ở những lời yêu cầu, bà lão còn cầm chiếc túi xách của mình và dùng nó đập vào người nam thanh niên. Lúc này, sự việc đã vượt ra khỏi phạm vi một cuộc tranh cãi đơn giản và biến thành một hành động công kích thực sự. Hành động này không chỉ khiến nam thanh niên bất ngờ mà còn làm không khí trong toa tàu thêm phần căng thẳng, khi mà các hành khách xung quanh đều chứng kiến cảnh tượng này. Đoạn video ghi lại khoảnh khắc bà lão đập túi vào người nam thanh niên nhanh chóng được lan truyền trên mạng xã hội, khiến sự việc trở thành tâm điểm chú ý. Ban đầu, nam thanh niên tỏ ra khá kiềm chế. Anh không có phản ứng ngay lập tức mà chỉ đơn giản là trao chiếc túi cho một hành khách ngồi gần đó, có lẽ để tránh làm căng thẳng thêm tình hình. Tuy nhiên, điều không ngờ đã xảy ra khi nam thanh niên, sau một thời gian chịu đựng, đã phản ứng mạnh mẽ.
anh ta tung một cú đá mạnh vào bà lão khiến bà ngã xuống đất. Hành động này hoàn toàn không thể chấp nhận được, đặc biệt là khi đối tượng bị đá là một người phụ nữ lớn tuổi, với cơ thể yếu hơn rất nhiều so với người thanh niên. Hành động đá bà lão của nam thanh niên không chỉ là phản ứng thiếu suy nghĩ mà còn có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng hơn, vì bà có thể gặp chấn thương, nhất là khi bà bị ngã vào những hàng ghế cứng và có thể va đập vào các vật cứng trong toa tàu. Tuy vậy, hành động này lại không nhận được sự thông cảm từ cộng đồng mạng, nơi mà nhiều người bắt đầu chỉ trích nam thanh niên vì đã vượt qua giới hạn của sự kiên nhẫn và ứng xử đúng mực. Ngay lập tức, vụ việc trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi trên các trang mạng xã hội. Các ý kiến trái chiều bắt đầu xuất hiện, tạo nên một cuộc tranh luận không nhỏ. Một số người cho rằng hành động của bà lão là không thể chấp nhận được, khi mà bà không chỉ yêu cầu nam thanh niên nhường ghế mà còn dùng túi đập vào người anh ta. Họ cho rằng, trong khi toa tàu vẫn còn nhiều chỗ trống, hành động yêu cầu nhường ghế của bà lão có phần quá đáng, đặc biệt khi bà còn dùng bạo lực để ép buộc nam thanh niên làm điều mình muốn. Mặt khác, một số người lại lên án hành động của nam thanh niên, cho rằng dù bà lão có làm gì đi nữa thì việc đá vào bà như vậy là một hành động bạo lực không thể chấp nhận. Họ cho rằng, dù trong tình huống căng thẳng, một người trẻ nên kiềm chế cảm xúc và không để bản thân rơi vào những hành động thiếu kiểm soát. Đây là một cuộc tranh luận không hồi kết, khi mỗi người đều có lý lẽ của riêng mình. Cộng đồng mạng nhanh chóng chia thành các phe, mỗi phe đều đưa ra những quan điểm và lý giải cho hành động của mình. Tuy nhiên, điều này lại chỉ làm cho sự việc trở nên phức tạp và rối ren hơn. Không ai có thể đưa ra một câu trả lời chính xác về ai đúng ai sai, bởi mỗi hành động trong vụ việc đều có những yếu tố đáng trách. Bà lão đã không giữ được bình tĩnh khi yêu cầu một cách gay gắt và thậm chí còn có hành động tấn công. Còn nam thanh niên, dù bị khiêu khích, lại không thể kiềm chế và phản ứng một cách quá mức, gây hậu quả không đáng có. Sự việc này đã tạo ra một làn sóng tranh cãi trên mạng xã hội, nơi mà mỗi người dùng đều có quan điểm riêng. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là cả hai bên đều thiếu đi một yếu tố quan trọng, sự kiềm chế cảm xúc. Nếu bà lão không hành xử quá mức, nếu nam thanh niên kiên nhẫn hơn, có lẽ sự việc đã không trở thành một vụ xô xát nghiêm trọng như vậy. Nhưng chính vì sự mất kiểm soát từ cả hai phía mà vụ việc này đã thu hút sự chú ý lớn, đồng thời mở ra những cuộc thảo luận về cách ứng xử văn minh trong xã hội hiện đại. Sau khi đoạn video của vụ việc giữa bà lão và nam thanh niên được lan truyền trên mạng xã hội, một sự thật bất ngờ đã được hé lộ. Thực ra, bà lão 73 tuổi không chỉ là một người bình thường đi xe bus mà là một đối tượng trộm cắp đang trốn tránh lệnh thi hành án. Bà lão, tên là Tăng, đã bị kết án 55 ngày tù vì hành vi trộm cắp lặt vặt nhưng không chịu chấp hành án. Sau khi sự việc xảy ra, hình ảnh của bà lão trong đoạn video đã trở thành manh mối giúp cảnh sát nhận diện và bắt giữ bà. Sự việc này khiến cho cộng đồng mạng không khỏi bất ngờ và không ít người cảm thấy có phần hài hước khi bà lão, vốn trông có vẻ yếu đuối và dễ bị tổn thương, lại chính là một tội phạm trốn truy nã. Sau khi bị bắt, bà lão đã bị đưa vào cơ quan chức năng để giải quyết vụ án, và lúc này, sự chú ý không chỉ dừng lại ở việc tranh giành ghế trong tàu điện ngầm nữa. Vụ việc này không chỉ gây ra cuộc tranh cãi lớn trên mạng xã hội mà còn trở thành một câu chuyện đáng suy ngẫm về hành vi ứng xử trong xã hội hiện đại. Tuy nhiên, câu chuyện này không chỉ đơn giản là một tình huống gây cười hay bất ngờ. Nó mang lại một bài học sâu sắc về cách mà chúng ta ứng xử trong xã hội, đặc biệt trong không gian công cộng như giao thông công cộng. Trong cuộc sống hàng ngày, khi chúng ta tiếp xúc với người khác, việc giữ bình tĩnh và kiềm chế cảm xúc là vô cùng quan trọng. Sự việc này đã khiến chúng ta phải suy nghĩ về việc khi nào chúng ta nên nhường ghế và khi nào thì không. Đồng thời cũng nhắc nhở chúng ta rằng, trong các tình huống căng thẳng, việc giữ cho bản thân không bị cuốn theo cảm xúc là điều cần thiết. Về phần nam thanh niên, dù có thể anh ta cảm thấy bực bội vì yêu cầu của bà lão, nhưng việc đáp trả bằng hành động bạo lực lại là một quyết định sai lầm. Chúng ta có thể thấy rằng, trong một tình huống như vậy, hành động kiềm chế cảm xúc và tìm cách giải quyết vấn đề một cách hòa nhã, hoặc thậm chí nhờ đến sự giúp đỡ của nhân viên tàu, sẽ là lựa chọn đúng đắn hơn rất nhiều. Nếu nam thanh niên không mất bình tĩnh và có phản ứng mạnh mẽ, có lẽ mọi thứ đã kết thúc mà không gây ra tranh cãi lớn như vậy. Ngoài ra, sự việc này cũng làm rõ hơn về khái niệm nhường ghế trong giao thông công cộng. Việc nhường ghế cho người già, người tàn tật hay phụ nữ mang thai là hành động được khuyến khích và là một nét đẹp trong văn hóa ứng xử. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là người trẻ tuổi, khỏe mạnh phải luôn luôn nhường ghế, đặc biệt khi các ghế khác vẫn còn trống. Câu chuyện này chỉ ra rằng chúng ta cần phải hiểu rõ hơn về sự khác biệt giữa việc khuyến khích hành động đẹp và việc áp đặt nghĩa vụ làm điều đó. Việc nhường ghế là một hành động thể hiện sự tôn trọng và văn minh, nhưng không nên trở thành một yêu cầu bắt buộc. Cuối cùng, vụ việc này mang đến một thông điệp rõ ràng về việc kiểm soát cảm xúc trong những tình huống căng thẳng. Khi đối diện với bất kỳ một cuộc tranh cãi nào, điều quan trọng là chúng ta cần phải giữ bình tĩnh, không để cảm xúc lấn át lý trí, và luôn tìm cách giải quyết vấn đề một cách khôn ngoan và văn minh. Nếu như cả bà lão và nam thanh niên đều có thể kiềm chế cảm xúc của mình, có lẽ sự việc đã không đi xa đến mức phải gây ra những tranh cãi và sự bất hòa trong cộng đồng mạng như vậy.
Sự việc này không chỉ là bài học về hành vi trong giao thông công cộng mà còn là bài học về sự kiên nhẫn, tôn trọng lẫn nhau và việc kiểm soát cảm xúc trong những tình huống khó khăn. Cả hai nhân vật chính trong câu chuyện đều có những lỗi trong cách ứng xử, và bài học lớn nhất mà chúng ta có thể rút ra chính là, đôi khi, sự kiềm chế cảm xúc và hành xử đúng mực có thể giúp tránh được những hậu quả không đáng có.